Hả? Bộ mấy cái con xe này mới giờ dễ kiếm ăn lắm ha anh. Cũng chua lắm chú ạ. Nhưng mà dễ thì sẽ dễ. Ví dụ như con này nè, nó bị khói đen thôi. Đúng ra mình vệ sinh sơ sơ là được. Nhưng mà không. Bây giờ mình phải gì? EGR này phải tháo turbo ra kiểm tra, tháo turbo ra kiểm tra, nếu mà nó hơi rơ rơ là mình phải sửa rồi. Đèo kiếm được 6 củ. Cái gì 6 củ rồi anh? Thứ hai là cái kim phun, mấy dòng đời mới này nè, cái kim phun nó hoài á. Bây giờ mình lên mình thử xem kim phun nó yếu yếu thì tháo ra này. Dàn kim phun bèo 15 củ mày đừng biết à. 15 củ anh. Còn nữa, EGR bình thường tháo ra vệ tinh bây giờ mình thấy nó khói mà. Tháo EGR thay luôn. Đèo EGR kiếm được vài củ nữa, 3 củ đấy. Thì tính ra xương anh làm chiếc này là được gần 30 củ. Cứ vậy, chứ sao? Vậy nó mới có doanh thu được chứ.